học không? Cháu một quà. Đây à, con lấy một cái. Thôi vậy thôi, mai mình đi học, mai có bà về xin đâu. Giỏi lắm, hôm nay cậu đây. Gà chuồng lửa đó. Lắm đấy con ạ. Mà đây, cái này nữa. Cái này hỏng hết rồi, lấy cái gì về ăn được. Mai Linh đi học này không? Mai Linh đi học không? Đó, mai cho Linh đi học nhá. Em trường cái đồ đẹp thế. Mai cho con. Mai bảo cho con đi học nhá. Cho Linh đi học trường này nhá. Thích lắm nhở? Con đi học không? Có nhờ. Mai bà cho đi học nhá. Cô giáo mở cổng cơ, bây giờ hôm nay cô giáo chưa mở cổng đâu. Cho xin cho Linh đi học nhá. Trường ngon. Có cả máy bay, có cả con cá đây nè. Nhiều lắm. Con bóng này. Thì mình đi về đi nhặt rau đây. Đi nhặt rau đi bán mua sữa. Mai bà cho con đi học nhá. Mai bà phải xin cô giáo cơ. Hôm nay cô giáo không ở nhà đâu. Cô giáo hôm nay nghỉ rồi. Vâng, về đi. Xuống. Bà bảo nghe nào. Đi theo bà đi nhặt rau. Về đi. Mai cô giáo về bà mới xin được chứ hôm nay cô giáo không ở nhà đâu mà. Rồi, về thôi. Mai mình đi học. Mai cô bà về xin cho con đi học, cô giáo không ở nhà đâu. Mai cô giáo mở cổng cơ. Về đi lấy rau cho bà, đi lấy quà bà có nhiều quà. Về thôi nhỉ. Ở đây con gì con dím nó cắt thế này về thôi. Mai bà xin cho con đi học ở đây nhá. Có nhiều đồ đẹp lắm, hai con đi học ở đây nha. Đi giàu nhỉ. Ê, bà cháu đi đâu đây? Mua quà cho cháu Đâu, nhỉ. mua cái gì nào? Cháu mua cái gì nào, con chọn nào. Con thích lấy cái gì? Lấy cái này à? Một cái à? Cháu mua quà. Đây à, con lấy một cái này à, con xin chưa? Con trả đưa tiền cho cô chứ. Rồi, nha. Ngoan thế nhỉ? Ngon lắm. Ngoan lắm, bà cháu đi đâu đây? Bà cháu đi nhặt rau đấy, bây giờ đi nhặt rau này. Đi cháu bà đi. Đi thôi. Mình đi thôi, giờ tí mình về lại mua tiếp nhỉ. Quay về với cô nha. Tí mình về lại Bye bye tiếp nha, quay về với cô nha. Bắt con to. Này. Rau nha. Con đi theo bà ra kia nhá. Kia. Cháu ở trước kia kìa. Đi xuống đây. Từ từ nhá. Từ từ nhá. Nhiều cái lá cây lắm. Linh ở đây chờ bà nhá. Bà đi hái rau kia nhá. Không nghe nhá. Bà đi hái rau đó.
Để cho bà nhá. Đây thôi. Con ở đây đợi bà nhá, bà sắp được rồi đấy. Sắp xong rồi. Bà sắp xong rồi, Linh à. Thôi. Xin chào bà chị nhá. Bà chị nhá. Bà đi bây giờ đó. Chào bà lâu trước. Linh giỏi lắm nè, hôm nay có ở đây. Kéo tay bà. Ai dồi. Giỏi lắm. Thôi, mình đi từ từ chứ. Có lấy dao không đây? À, rau gì đây? Ôi, dao theo hung mà. Thế nào? Để hai lại đây năm. Đây, rau ngon đấy nhỉ, lấy được nhiều đấy nhỉ. Để lái mà. Bán kiểu gì đấy? Cắm thíp xiên đi con. Tiếp xiên đi. Ao cà phí nó. Cà phí. Ao cà phí mà em mà. Đấy này mắt, nhấc này mắt. Phí này kia đây mà. Đây đây đây. Đặt hết lên đây. Đấy. Để Đây cho. để đi bán cho.
cháu được bán nha. Ôi, đang ngủ rồi á. Thương thế nhỉ? Rồi, thương lắm ấy, nóng nữa. Ông tin nữa hả mày sao? Đấy. Rồi. Mà bạn Đấy con. quán khai rồi chứ. À. Con này thằng trùng nè. Không chuồng đây con. Đây nè. Này cầm bài lại đó. À. Cái này á. Cái này. Con lấy cái nào thì con lấy á. Con lấy cái nào? Cái này à? Cái này người lớn thôi. Người lớn thôi. Con lấy cái này nhá. Thích quả dưa hấu không? Này, thích cô cho cái này nhá. Một cái nhá, xin chưa? Gật đầu xuống. Xin à. Rồi, được rồi. Bằng đấy được là. Rồi, mèo tiền à? Ừ. Đấy, mèo tiền à? Lan đây. Đó. Cầm bài nè. Ba bà cháu về nhá. Về nha. Cảm ơn cô, muốn theo hôn cho nhá. Mình về thôi. Còn xuống. Trên cây ngô qua gió báo đổ thế nào đây. Kiến đấy. Ở đây chờ bà nhá. Ở đây chờ bà nhá, xem bà nhặt dầu nhá. Bà nhặt dầu lớn này. Cây ngô, qua mưa gió đổ thế nào nè. Sắp đến rồi. Sắp đến cái đồng ngô của mình đi cả con. Ui. Ngô lạc này. Ngô đổ hết rồi. Xem cái nồi rồi, đổ hết rồi con ạ. Cái này hỏng hết rồi, lấy cái gì về ăn được. Không có gì ăn nữa. Ôi ơi. Hết rồi. Hết rồi. Làm thế nào mà đứng dậy được ơi. Mưa gió. Biết thôi con ơi. Biết làm thế nào được đây. Trời ơi. Cái gì mày trồng được. Biết quá. Làm cả một vụ có được. Thế này mưa gió làm đổ hết rồi. Không có gì ăn đó con ơi. Ôi. Đổ hết rồi. Làm thế nào được. Một chút nữa. Hết rồi. Làm thế nào vậy trời. Con chờ bà nhá. Bà biết con gì. Ôi ghê rồi. Hết rồi.
Ghét rồi. Họ ghét rồi, ngô mình vườn ngô của mình rồi. Bắt con em. Đến đồng. Ở đây nhá. Ô, con dép này. Bỏ dép ra. Đi rửa dép trước. Ui, dưới chân. Con sợi rắn rồi mà. Đây con sợi này. Từ từ. Được chưa? Sạch rồi. Yeah. Được không được? Đến quá con nó về nhà đến nhiều thôi nước mắm xanh nhá. Đến nhà rồi, giỏi lắm, mình đến nhà rồi, hơi bị mệt đấy nhở hôm nay. Còn giỏi mà. Còn rửa tay nữa. Rửa nhở. Được chưa? Giết cả trong luôn. Em Pháo ơi, dậy chưa? Chị Linh về rồi đấy. Linh về rồi. Nặng lắm đây con ạ. Lắm. Cái đổ xuống cho bà. Vào nhà đi không? Em có thể ở góc nào không? Con ở nhà chờ bà nhá. Bà đi đâu á? Bà lấy nồi này đi rửa nhá. Nhá.
ở đây nhá. Bà đi cái nồi rửa bát đây nhá. Nó lại xuống đây. Nhà luôn. Về xong rồi về. Khơi cái giấy này đi, không mai mưa lũ lại vào chuồng gà chuồng lợn á. Khơi cái giấy này đi cho nó mưa lũ về nó phải trôi theo cái dòng này đi, không là nó ngập vào nhà, vào chuồng gà chuồng. Chào con vợ nha. Cất cái củi này vào kho nó đỡ mưa ướt. Ướt rồi cũng cái gì đủ rồi. Con thích đặt cái Nhà đi con ơi. Cái củi này bạc rất ở đây chắc là không trúng mưa rồi. Yên tâm rồi.